Rồi Thuận xin chào anh em sau một thời gian dài xa cách, nay lại vô mùa chim đêm nữa anh em ơi. Anh em đã chuẩn bị các file đánh chim đêm chưa? Riêng hôm nay Thuận xin giới thiệu với anh em các file đánh tu hú mới nhất năm nay 2019. Mấy anh em nào lấy tiếng năm trước của Thuận thì năm nay gọi liên hệ với Thuận để Thuận tư vấn thêm. Tiếng này là tiếng kêu rút hết bài kèm với file kêu cứu năm trước. Anh em nghe thử cái file Thuận xin chèn nhạc vô để giữ bản quyền, còn khi gửi cho anh em là không có nhạc với lại chỉnh sửa đúng theo kịch bản để khi con chim nó vào ok nha anh em. Anh em gọi điện thoại gấp cho Thuận nha. Cảm ơn anh em rất nhiều.